Trời ơi, chị quá nhanh tay, chị mới thả vô mấy cái bắp nữa cả nhà. Cứ cách khoảng chị thả vô hả chị? Đúng rồi em. Bắp này là thả sau. Bán gần hết là chị sẽ thả thêm rồi. Bán tới đâu mình thả tới đó. Đúng rồi. Đó, này nước lèo là có em thấy chị sử dụng 2 loại táo tàu. Đúng không chị? Không, một. Táo với nấm. Táo với nấm màu đen. Khô. Dạ. Tưởng cái táo màu đen luôn. Trời thì buồn như vậy đó, còn đường thì đông như vậy nè, bụng thì lại đói meo. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Vin Food Travel. Thì hiện tại Phú đang ở hẻm số 287 đường Nguyễn Đình Chiểu, nó gần với lại ngã tư Nguyễn Thượng Hiền. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn mì. Thì thông thường thì chúng ta thích cái món ăn là mì vịt tiềm, nhưng mà ngày hôm nay chúng ta thay đổi một tí xíu, chúng ta ăn mì gà tiềm ngũ vị. Với giá thì mình thấy thì chỉ có 35.000 thôi. Đây là một địa điểm do một bạn khán giả đưa, thì hôm nay mình cũng sẽ đến thưởng thức thử và chia sẻ cho cả nhà nha. Rồi, địa điểm để thưởng thức là 287/1 Nguyễn Đình Chiểu. Tiệm có tên là gà tiềm ngũ vị Thành Phát. Mời cả nhà vào trong chúng ta thưởng thức. Đừng quên like, share cũng như nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà nhiều. Rồi cả nhà ơi, thì ở đây chị sử dụng đèn vàng cho nên cái có thể lên hình nó nhìn không có rõ. Mình sẽ lát hồi mình sẽ quay rõ ngoài đèn trắng cho cả nhà. Giới thiệu cả nhà, đây là chị Ngọc. Hồi nãy em có xin phép chị á, thì tụi em làm về ăn uống đường phố. Được một người bạn em chia sẻ, hôm nay tụi em đến ăn thử và chia sẻ quán đây. Cho em hỏi là chị bán ở đây bao nhiêu năm rồi? 3 năm rồi em. 3 năm. Em thấy là coi như là chỉ có 2 món thôi, cái gì mì và cơm. Mì và cơm, mì gà, cơm gà, đều đùi gà gốc tư. Dạ. Gà thả vườn của mình á. Dạ. Rồi có mì á, thì có hủ tiếu mì khô và nước. Nhưng mà là cũng ăn bằng cái nước tiềm. Nước tiềm luôn. Mà mì khô á, thì vẫn có một chén súp. Dạ. Đầy đủ ngũ vị, trọng là táo, bắp, nấm đông cô. Táo, bắp, nấm đông cô. Và cái gì nữa chị? Ngũ vị là lúc đầu. Ngũ vị là 5 thứ, là trong đó lúc chị nấu là chị đã có kỹ tử rồi. Thì vậy là coi như là cái tiềm là tiềm nước chứ không phải là ướp trong cái gà. Ok. Rồi. Đây, đó chị đã chiên những cái gà này gần xong rồi. Lát hồi để coi chị có chiên thêm, mình sẽ quay cái cảnh đó cho cả nhà xem nha. Đó, một cái đùi gà gốc tư 35.000 một phần, đúng không chị? Đúng rồi. Một giá một. Rồi đây, chị đang chiên những cái đùi gà. Lần chiên được 4 cái không chị? 3 cái thì nó sẽ đều hơn. Dạ. 4 cái nó không ngon, nó ngập dầu nó không ngon hơn. Là coi như là cái gà này là mình đã luộc để làm nước lèo. Đúng rồi, sơ chế vào. Dạ. Khoảng bao lâu nó chín hả? Khoảng 10 phút. 10 phút. Cơm và mì là đều dùng cái gà này đúng không chị? Đúng rồi cô, đúng rồi. Đây là phần bán mang về nè cả nhà. Chị cứ làm nha. Tỏi hay hành phi vậy chị? Cái này là tỏi phi. Tỏi phi. Chị cũng tự phi luôn á. Dạ. Cơm có kim chi chị cũng tự làm. Cải. Đó là nấm. Táo, nấm, bắp. Cái là cho riêng hả chị? Rồi trong nước lèo là sẽ có thêm này nữa không?
Không, cái này là cái mì khô á, thì trong nước lèo mới có này. Còn giờ cái này mì nước là để luôn cho khách ta thấy ngon đó mà. Dạ. Thấy hấp dẫn đó, cái phần như vậy đó. Tràn hết cái hộp rồi. Hết cái hộp luôn. 35.000 một cái đùi to. Đó, 1 gram, gốc tư đó em. Dạ. Gốc tư. Rồi. Rồi ở đây thì em thấy chị có mì sợi nhỏ và mì sợi lớn hả chị? Mì sợi nhỏ sợi lớn. Rồi hủ tiếu. Và có mì gói nữa. Mì gói. Mì gói vậy là coi như cũng ăn nước vịt tiền luôn. Ăn mì khô cũng ngon lắm em. Dạ. Mì khô hả? Cái nước sốt của chị làm khô có ở đây không? Đó, nhìn đùi hấp dẫn ghê cả nha. Đang đói bụng mà trời mưa lạnh lạnh, ở kế bên cái nồi nước lèo nóng hổi nữa. Trời ơi, chị quá nhanh tay, chị mới thả vô mấy cái bắp nữa cả nhà. Cứ cách khoảng chị thả vô hả chị? Đúng rồi em. Bắp này là thả sau. Bán gần hết là chị sẽ thả thêm rồi. Bán tới đâu mình thả tới đó. Đúng rồi. Đó, nồi nước lèo là có em thấy chị sử dụng 2 loại táo tàu. Đúng không chị? Không, 1. Táo với nấm. Táo với nấm màu đen. Dạ. Tưởng cái táo màu đen luôn. Không. Đó. Ủa em chị Ngọc cho em hỏi là chị có gốc hoa không? Không, chị ở khu người Hoa. Dạ. Nhà chị ở khu người Hoa từ nhỏ. Dạ, là ở quận 5 chị. Đúng rồi, bên chồng chị quận 5, còn Dạ. nhà chị ở quận 11. Nói chung khu Chợ Thiết quận người Hoa đó. Dạ. Mì này thì mình lấy ở chợ thôi đúng không chị? Đúng rồi. Như vậy thì coi như là chị sẽ nấu cái nước lèo này theo kiểu hoa, chứ cũng không hẳn là thuần hoa hết. Về cái gà, sao chị không bán vịt mà chị lại bán gà? Là gà thì mấy bạn nó thích ăn hơn. Dạ. Mấy bạn trẻ giờ nó nghe mùi vịt nó không chịu ăn đâu. Dạ, với lại vịt cũng làm cũng phải kỹ, làm khó. Rồi thôi chắc em nhờ chị làm cho em một tô mì vịt tiềm với. Một tô mì vịt tiềm. Rồi, chị lấy em mì nhỏ nha. Nước thơm quá. Rồi. Nãy giờ chưa có hỏi chị bán giờ giấc và cái ngày nghỉ như thế nào vậy chị Ngọc? Chị bán từ mình bán suốt luôn. Thứ Hai Chủ Nhật chị cũng không có nghỉ. Dạ. Bán từ 3 giờ chiều cho tới 9 giờ tối. 9 giờ tối. Em thấy có số điện thoại nhưng mà hồi nãy thì em nghe nói chị có một mình những người ở đây không có người bưng, vậy thì cái số điện thoại đó thì như thế nào chị? Số điện thoại đó là mấy bạn đặt qua gọi đặt rồi nhờ ship đi chuyển đi. Ở trên app mình có đúng không chị? App nhiều lắm em. Foodie, Now Foodie, Bimin, bấm là mì gà tiềm chỉ cần bấm mì gà tiềm quận 3 là ra quán chị. Dạ rồi. Mì gà tiềm cũng ra nữa. Dạ. Mì gà tiềm ngon quận 3 là ra. Mấy cái này lỡ ai có thích mình xin thêm được không chị? Chị cũng cho thêm. Dạ, cho em thêm nấm. Em thích nấm. Em thích nấm. Rồi. Em thích rau nhiều không? Dạ đủ rồi, như đó cũng đủ rồi để em thấy mì. Vậy là bây giờ có 2 loại. Một loại gà tiềm là sẽ hành trong nước lại nó sẽ mềm vậy nè. Là gà tiềm nè. Rồi, vậy lấy gà tiềm luôn. Cái này là gà chiên đây. Nếu mà ai thích chiên thì để chị không có trần vô nước. Đúng rồi. Rồi, cho em cá tiềm đi. Tiềm nó sẽ mềm, nó thấm nước liền ha. Tiềm đó, một tô vậy là gà tiềm vậy đó. Cái này chị nãy chị làm rồi hả? Chị tìm qua đó. Chị cứ thả vài cái vô chị tìm chị mới có bán chứ. Dạ, giờ chị tìm cho em mà cái em xem với. Đó, chứ chị chiên vậy đó, rồi chị thả vô tìm. Để nắp lại một chút là tại vì nó là chín rồi, chị đã nấu chín rồi. Dạ. Rồi. Đó, cái đùi gà tiềm này cả nhà. Ai thích ăn kiểu tiềm mà không thích giòn thì nhớ nói chị nha. Rồi, nhìn hấp dẫn quá. Rồi. Muốn nước lèo. Để ăn kèm chị có cái là sốt đặc biệt gì không chị, hay là chỉ là nước tương? Có nước tương chị tự pha luôn. Chị pha nó vừa ăn. Nước tương. Pha nó chua ngọt. Ăn kèm với tương ớt đó.
Ăn gà mấy bạn nói ngon. Vậy coi như là pha hai loại nước đó lại rồi chung với nhau rồi ăn với cái chấm gà. Gà chấm à. Rồi. Để chị gấp miếng nồi luôn nha. Đây là tỏi chị tự phi nè. Đó. Để em Đó, đây là xong một tô. 35.000. Đây là cái nước tương đã pha. Pha vừa miệng á em. Pha rồi. Hồi đó chị bán nước tương này ăn với dim sum luôn á. Dạ. Nó chua ngọt, nó như là mình đi ăn bột chiên rồi đó. Rồi chị có bán dim sum nữa. Chị có bán thêm dim sum. Em muốn ăn cay nhiều quá thì em sẽ ăn ớt thêm. Dạ. Rồi. Thôi được rồi, vậy mình bỏ vô thêm thôi. Bây giờ ăn rồi. Thì Phú Trinh chia sẻ lại địa chỉ là 287/1 Nguyễn Đình Chiểu, phường 5, quận 3 nha cả nhà. Quận 3 gần cây xăng kế Nguyễn Thượng Hiền, ngã tư. Thì ở đây chỉ có hiện tại là chỉ có hai món thôi là cơm gà và mì gà tiềm. Rồi ăn tiềm hay là ăn chiên thì do khẩu vị của từng người. Còn bây giờ thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức món mì gà tiềm trong ngày mưa. Rồi thì đây là cái chai nước chấm của chị đã pha. Mày uống mình rồi mày đấy nha. Detox FA đang làm mốt. Đến tóc hả? Trước khi mình nếm thì Phú thêm nếm thử nha. Đây, chị đã làm, nhìn thấy nó loãng nè. Nước tương và giấm nó cũng vẫn còn cái độ mặn, nó không hẳn là nó ngọt. Chị làm hơi loãng. Vị mặn nó sẽ không có quá nhiều. Rồi, thêm mạnh tay. Ai thích chua chua chúng ta thêm mình chỉ có giấm đây nữa nè. Đó. Để luôn. Sa tế luôn. Lưu ý thì trước khi ăn thì nói là ở đây là không phải thuần hoa nha cả nhà ơi. Nếm thử cái sa tế riêng. Thử nữa hả? Thử hết. Sa tế thơm, không có bị nó có mặn mặn, không có bị mặn nhiều. Cùng nhìn lại cái tô nha cả nhà ơi. Đây, cái đùi to cho những ai thích ăn gà. Đặc biệt ở đây Hưu thấy là thích cái tỏi phi rồi đó. Còn vỏ luôn nè cả nhà. Nấm miếng bự nha, không phải là cái loại nhỏ hơn đâu. Bắp. Rồi thì giới thiệu sơ về món này ha. Đây là nói chung là một cái món ăn rất là bổ dưỡng của người Hoa. Thì có thể ở đây không có sử dụng vịt nhưng mà chị sử dụng gà. Về thành phần nước thì như nãy chị nói là ngũ vị, chắc là khoảng 5 vị, không có quá nhiều. Mình chắc là vẫn mang được cái vị được ngọt thanh bổ dưỡng. Đây là một món ăn có thể nói là giải cảm. Đối với những người bệnh, ăn những cái món như tiềm dạng như vậy rất là tốt cho sức khỏe. Vì ở trong nước lèo là những cái thành phần thảo dược như táo tàu, nấm này nọ, rất là ok. Nhưng mà với cái giá 35.000 cũng dễ cho cả nhà. Nhưng nếu mà ăn đúng cái món mì vịt tiềm thì thường là nó dội lên tới 60-70 ngàn đổ lên lận. Hai nước. Nãy chị cho hơi ít nước, có gì lát mình xin thêm. Ngọt thanh. Nhưng mà nó cũng sẽ có một cái hậu vị hơi mặn mặn. Có lẽ do một phần của cái mì bỏ ra nãy giờ rồi lâu lâu chị có tìm cái gà chung ở trong nước á. Đây. Chấm cái lấy vị nha. Ngon quá. Hay mì và rau. Sợi mì ăn này nãy giờ mình ăn thì không, cái sợi mì nó cũng không có bị bở hay bị nát. Sợi mì á nó lẫn những cái tỏi phi á cả nhà, thơm. Nấm nè.
Có ai thích ăn nấm như mình không? Cho Nấm mình. hả? Ăn nấm nội. Cái nấm á, chị hầm nó dạng chưa có phải là nó mềm, cho nên nó sẽ có cái độ giòn giòn dai dai, sực sực, nhai cũng rất là thú vị. Ê, em có thấy cái gì thổi? Tỏi phi nó dính vào có trong à? rau này. À, Này xin cô nhiều cái ăn ngon nè. bỏ nhiều tỏi vô ăn thơm. Rồi đây, làm sao để hành hạ thị giác cả nhà đây? Xé ra. Ui, nó mềm nè cả nhà. Trời tuột luôn rồi. Yếu đuối quá. Giờ làm sao ta? Cầm tay thì nó hơi ấy, có cái nĩa. Wow, da mềm dữ. Đó, quá đã. Chuyến nha cả nhà. Cái phần da nó vẫn còn một chút xíu độ giòn, ăn nó thơm thơm. Rồi, đây miếng mì. Dạ mềm vô cùng luôn. Quá, tương ớt luôn. Nó rời ra cho nên cái phần sụn này cả nhà. Ăn rất là đã nè. Đây. Rồi cả nhà ơi, húp nước. Rồi, ăn miếng cuối nha cả nhà ơi. Đó. Đó. Im vô vậy. Cái gì vậy? Gì đó rồi. Đây, không sao. Rồi. Đường về sao quá xa, riêng mình tôi cô đơn bước lẻ loi. Giờ thì tới giờ kẹt xe rồi, tới giờ về nó hơi bị cực khổ tí xíu. Rồi cả nhà ơi, thì Phú xin chia sẻ lại tổng quan nha mọi người, là thường á mọi người coi, không biết mọi người có bỏ qua cái phần tổng quan này không? Tại vì thường lúc mà nếm á thì cái lúc đó thôi, nhưng mà tổng hợp lại mình cuối á, mình đánh giá sẽ đưa ra cái cụ thể hơn. Vì không phải lúc lại có nhiều người cứ có nhiều clip á, mình thấy nói là khen không mà, trong khi trong cái lời nói của mình là Phú có nói giảm nói tránh để chứ mình không có thể nào mà đem cái khẩu vị cá nhân của mình mà mình chê quán được hết. Rồi thì nói chung ngày hôm nay á, với ở đây thứ nhất là nó không có thuần vị hoa hoàn toàn, cho nên những ai mà yêu thích món hoa thì có thể nếm sẽ thấy không có đúng khẩu vị của mình. Nhưng mà đối với mình á, thì mình nói là với mức 35.000 này ăn để mà lấy biết cái vị tiềm á, nó cũng rất là ok. Tuy là nó không có giống như là có thể nó sẽ chưa đủ những cái hương vị để mà tiềm ở trong nước, nhưng mà hương vị nước vẫn mang một cái vị tiềm thanh ngọt, nó đáng giá với mức 35.000. Ai mà yêu thích thì chúng ta có thể thử. Rồi cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người nha. Món này nói chung là nó không ngon xuất sắc nhưng mà ăn với 35.000 hợp lý. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.